Xin chào tất cả các bạn. Xin phép Bảo Long được đổi nón. Video này sẽ chia sẻ cho các bạn hàng loạt cách sửa chữa đèn LED. Và trong đó có những cách mà các bạn tự vận dụng được tất cả các vật đồ vật trong nhà của mình. Và các bạn lên rừng, xuống biển và đi hồ, đầm lầy, đi chơi dã ngoại, picnic, tất cả những thứ các bạn dùng những kỹ năng này, các bạn có thể cứu vãn được một cái đèn LED và có thể sửa chữa được cái màn đèn LED. Và các bạn có thể nghiên cứu được tất cả những thứ mà các bạn nhìn thấy. Nào hãy xem video. Đây là cách thứ nhất. Các bạn dùng đồng hồ đo bậc thang nhân 1, phát hiện con LED nào bị hư. Sau đó các bạn dùng một con điện trở. Bạn dùng con điện trở 100 ohm, 1W, hàn chúng song song với những con LED hư. Đây là phương pháp sửa cơ bản. Các bạn phải nắm trong mình một kiến thức này nha. Đừng rời màn hình, tôi sẽ cho bạn cách sửa tiếp theo. Bạn có thể dùng bàn ủi, bàn là hay là chế những thiết bị nóng như thế này. Bạn nên lưu ý, cách này có thể làm giảm tuổi thọ của LED. Bởi vì nhiệt độ quá cao, bạn có thể điều chỉnh lại nhiệt độ để bảo toàn tuổi thọ của LED. Bởi vậy khi các bạn muốn thực hiện cách này thì các bạn hãy luyện tập thường xuyên những kỹ năng của mình. Bạn còn nhớ tôi đã tặng bạn một thanh LED như thế này. Thanh LED này là có ở trong tivi. Con chip LED này rất là sáng. Phương pháp thay chip LED như thế này, các bạn có thể thay LED tivi bị mờ. Bạn có thể tháo nó ra để làm đèn pin siêu sáng. Hãy nhìn kỹ bên dưới của con LED. Dấu gạch nhỏ đó là đầu dương, dấu gạch lớn đó là đầu âm. Và đây là một cái phương pháp mà vô cùng thú vị. Ai cũng có thể làm được. Các bạn có thể dùng mỏ hàn. Lợi dụng vào sức nóng của mỏ hàn, chúng ta có thể lấy con LED ra rất dễ dàng. Bạn đừng rời màn hình. Và đây là một thanh LED siêu sáng. Và nó được chỉnh chu như thế này. Trước đó nó như thế này. Một phương pháp tuyệt vời không kém phần thú vị. Đó là bạn dùng hột quẹt hơ nóng chúng cho nó tan chảy thiết hàn ra. Nhưng điều này đặc biệt các bạn hãy lưu ý, thiết hàn phải thật sự là mới. Đoạn clip vừa rồi chưa chinh phục được bạn thì hãy xem đoạn clip tiếp theo, đừng ra màn hình nhé. Đối với những loại LED 1W, 5W hay là những loại LED công suất lớn, các bạn phải dùng
mở tản nhiệt, hay còn gọi là mở dẫn nhiệt. Nó sẽ làm nhiệt độ của con led dẫn qua thanh nhôm. Như vậy nó sẽ bảo toàn tuổi thọ của đèn led. Ước gì tôi là một robot để có thể gắn hàng triệu con led trong một ngày. Nói đùa thôi, chứ sản xuất hàng loạt người ta dùng robot hết các bạn à. Và xin bạn đừng rời màn hình. Cách này có thể chinh phục được những người có tay nghề và có đủ điều kiện. Các bạn có thể mua máy khò, máy sấy. Cách thay chip led như thế này thật là đơn giản đúng không các bạn? Các bạn đừng tua nhanh và đừng rời màn hình. Có hàng loạt video tiếp theo sẽ làm cho bạn hài lòng và chinh phục bạn. Và đây là một cái mẹo rất hay và tuyệt vời. Các bạn nhìn thẳng vào con led, chính giữa tâm con led có một cái chấm màu đen, đó là nó đã bị hư. Bạn có thể dùng cọng dây đồng và cắm điện bóng đèn led vào, chích từng con led, đo đến khi nào bạn gặp con led hư, lập tức bóng đèn sẽ sáng lên. Đây là một cách cơ bản và ai cũng có thể sửa được. Phụ nữ cũng sửa được nhé. Các chị nên nhớ học bài an toàn điện nha. Tiếp theo một cái mẹo khá là đơn giản. Các bạn không cần thay mà chỉ cần bóc con led như thế này và hàn chúng nối tiếp với nhau là chúng có thể sáng được. Các bạn lưu ý, những bóng đèn mà nối tiếp với nhau từng con led song song thì các bạn có thể làm cách này. Nhưng đối với loại đèn có hai led song song thì bạn không thể làm cách này được. Bạn sẽ dùng con điện trở 100 ohm như video ban đầu. Đây là một trong những triệu chứng hư hỏng của đèn led cơ bản nhất mà chúng ta thường thấy, đó là cắm điện vào nó chớp. Đầu tiên, các bạn mở hộp nguồn ra và kiểm tra toàn phần. Chú ý đặc biệt những linh kiện nào bị phù. Nhất là cái tụ lọc nguồn, tụ màu đen này đây. Bạn nhìn quanh xem nó có bị chảy nước, rỉ nước, ra ten, oxy hóa không. Tốt nhất là bạn hãy tháo ra và đo nó. Đây là cái tụ mới, đo nó lên kim và nạp xả an toàn. Còn đây là tụ cũ, tụ đã bị hư hỏng. Sau khi thay thế tụ mới, đèn đã hoạt động trở lại bình thường. Đương nhiên đèn hư hỏng có nhiều nguyên nhân sinh ra, nhưng các bạn chú ý ở mẹo này. Và đây là kinh nghiệm của Ô Long thầy mò, cho các bạn biết những loại đèn nào tốt trên thị trường. Những loại đèn mà có cái tụ đỏ, cái tụ đen, đấy là cái sơ đồ mạch của nó. Điện thế vào qua cái tụ, qua điện trở xả, qua cầu diode nắng dòng, sau đó qua tụ lọc nguồn và qua điện trở cản. Tiếp theo đó là cung cấp cho một dãy led. Những loại đèn có sơ đồ mạch như thế này thật sự là chạy điện không ổn định. Tốt nhất là chúng ta cho con led chạy khoảng 70% công suất của nó thì nó sẽ hoàn toàn tốt hơn. Đương nhiên chúng ta phải dùng nhiều led, chi phí giá thành sẽ cao hơn. Ôi, nó banh chành rồi, nó cũng phải tuân theo quy luật thôi, sinh lão bệnh tử. Các bạn nên chọn loại đèn led có bộ nguồn như thế này. Bộ nguồn như thế này thì nó rất là ổn định điện áp,
nó sẽ không làm cho đèn led bị tăng áp lên, và nó chạy rất ổn định. Đèn led của chúng ta lâu hỏng hơn, tuổi thọ rất bền. Bạn muốn xem nhiều mẹo thú vị và tuyệt vời tiếp theo? Sắp tới thầy Mò sẽ ra rất là nhiều video về mẹo, thủ thuật, về các bài học đơn giản về điện tử. Nếu lần đầu tiên bạn đến kênh, xin hãy bấm đăng ký, like và share cho nhiều người cùng xem nhé. Xin chúc các bạn một ngày mới vui vẻ.